Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh điện máy Cao Hiếu nhé. Thì theo yêu cầu của một số bạn hôm trước, nhờ mình hướng dẫn cho các bạn cách thay rô to cho một cái máy khoan đục như này. Đấy, thì hôm nay Tiền có một con đây thì lúc chiều mình đã kiểm tra bắt thì nó hỏng rô rồi. Đấy, thì Tiền đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách thay rô một con máy khoan đục bê tông như này nhé. Đầu tiên thì để thay được rô to ấy, thì các bạn đầu tiên đa số thì các dòng máy cầm tay thì các bạn nên tháo trội than ra trước. Đối với con này thì chiều mình kiểm tra thì đã bỏ than ra rồi. Đấy, thì các bạn cứ xem như là các bạn tháo rô ra nhé. Xong rồi thì bây giờ các bạn tháo cho mình hai con ốc này. Các bạn dùng lục nhé. Nếu mà dùng lục rác thì các bạn dùng lục 4. Ở bên kênh mình thì hướng dẫn khá là nhiều chuyên mục về máy nổ, đầu nổ cắt cọ, đầu nổ Honda, bơm nước, phát điện, đầm cóc, đủ thứ. Thì bạn nào mà có nhu cầu muốn quan tâm về cái lĩnh vực nào thì cứ inbox bình luận ở dưới video, mình sẽ cố gắng hướng dẫn cho các bạn nhé. Thì hôm nay mình dành thời gian mình hướng dẫn cho các bạn cách thay rô về dòng máy cầm tay. Đấy, sau khi các bạn đã mở được hai con ốc ở trên này rồi thì bây giờ các bạn mở cho mình 4 con ốc ở dưới này. Tránh không cần là phải mở ở dưới này đâu nhá, chỉ cần mở hai con ốc ở trên tay này thôi, và 4 con ốc bắt giữ lấy cái thân vỏ ở dưới. Con này ốc dài thật. Còn cái cách mà để phát hiện là tại sao rô nó chết ấy, rô to nó chết ấy, thì ở trong kênh mình có một video rất là chi tiết hướng dẫn các bạn cách bắt bệnh rô to nhanh mà hiệu quả, ít cần phụ thuộc vào các cái đồ nghề thông dụng. Đấy, các bạn có thể nhìn bằng mắt thường, các bạn có thể phát hiện được rô to nó hư hỏng như thế nào. Đấy, nó có chết hay không. Thì các bạn có thể, nếu bạn nào chưa xem thì có thể tham khảo, bấm vào trong tên kênh của mình và vào phần video ấy, để các bạn tìm cái video hướng dẫn cách bắt bệnh rô to đơn giản nhất ấy. Mình có một bài rất là chi tiết, nó rất chuyên sâu. Đấy, thì các bạn có thể xem lại. Còn ở trong một cái video này thì nó liên quan đến thay rô, thì mình cũng không muốn nói nó lan man nhiều thứ, để tập trung cho các bạn một cái việc này thôi. Đấy. Đấy, sau khi các bạn mở cho mình ra được 4 con ốc này rồi ấy, thì bây giờ đây, bạn này cho mình ra đây. Đối với một số con nhá, cái bi đầu ở trên này nó chặt đấy, nó dính lấy rô này chặt đấy, thì các bạn nảy ở trên này nhá. Nếu nảy dưới này mà thấy hơi cứng thì bạn nảy trên này cho nó ra. Nên dùng hai cái tu vít bẹp nảy đều. Đây rồi. Thì các bạn này nó ra như này. Đấy, được chưa? Xong rồi thì bây giờ các bạn nảy bên dưới. Bởi vì nó cứng là bởi vì là bên dưới này nó còn một cái bi nữa, một cái bi đuôi nữa, thì nó sẽ giữ chặt. Con nào mà lỏng thì nảy một cả, không cần nảy nó cũng nó tuột ra. Nhưng những con đấy thì là cần phải kiểm tra kỹ, không là nó sẽ bị lỏng bi thì nó dẫn đến sắt cốt rô to. Đấy, như cái bi đầu trên này thì rất là dễ tuột. Con này cái bi đuôi thì lại khá là chắc.
Thì đối với cái rô to mà các bạn đã xác định được là nó đã hư hỏng rồi ấy, thì các bạn có thể là nảy trực tiếp vào cánh này để kéo nó ra. Còn nếu mà các bạn mà sửa chữa gì không liên quan đến phần rô mà không muốn nó làm nó hỏng ấy, thì các bạn mở cho mình 2 con ốc đuôi này ra. Đấy, xong các bạn nảy vào cái mặt bích này. Đấy, thì nó sẽ tuột ra thôi. Bây giờ mình sẽ thử nảy ở trên này ra xem nó ra luôn không. Con này thì bị đuôi khá là chặt, không ra được. Đấy, thì đành phải mở cái này ra thôi. Ở đây các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có 2 con ốc này. Đấy. Cái bi đuôi này, con này không biết trước người ta đệm gì không, khá là chặt. Rất là chặt luôn. Còn một trường hợp nữa nhá, nếu như mà cái bi đuôi này nó có vấn đề gì, hoặc là nó bị chết cứng ở đây, không rút được rô ra. Đấy, thì còn một cách nữa, đấy là các bạn lấy mũi khoan, các bạn khoan một lỗ nhỏ ở ngay giữa tâm trục này, để các bạn có thể đóng được vào trục rô, thì nó sẽ đẩy được ra. Đấy, bây giờ mình sẽ đóng cái này, nếu như nó ra được luôn thì thôi, còn nếu không mình sẽ cũng bắt buộc là phải khoan một lỗ để đóng cho nó tụt đầu ra nhé. Không thì mình sẽ khoan luôn cho mọi người xem thôi. Đây mình sẽ dùng một cái mũi khoan 5 nhé. Đây cũng là như là một bài để hướng dẫn các bạn cách lấy cái rô khi mà nó bị kẹt ở phần đuôi. Nhất là máy cắt sắt nhé, nhiều con cắt sắt hoặc cắt nhôm, nhiều con là các bạn rút cái đầu ra nhưng mà cái rô nó nằm ở lại, nó dính ở phần đuôi này, các bạn không thể lấy được. Đấy, sau khi các bạn khoan như này nhá, thì nó trồi được ngay cái trục rô này. Bây giờ các bạn dùng một cái đột, các bạn đột thẳng. Đấy, nhớ là phần ở bên này để ý không để cái gì nó dễ vỡ nhá, không là cái bộ rô này nó bắn ra thì nó gây ảnh hưởng đến đấy. Cái đột này mình đầu nó hơi to. Đấy, cái đây, mình có một cái mũi khoan hỏng, sẽ đóng nó ra. Đấy, thì các bạn sẽ thấy ngay khi các bạn khoan là sẽ khoan vào giữa tâm ấy. Thì khi các bạn đóng này, các bạn đóng vào ở giữa cái tâm đuôi rô này thì không sao cả. Đấy, thì nó sẽ ra được thôi. Cái con này nó mới cho nên là cái phần ca này nó rất là chặt. Đấy. Còn một cách nữa, rất là nhiều cách. Một cách nữa là các bạn kho nóng cục diển cái này. Nhưng cái này kho này phải cẩn thận nhé, tránh tình trạng là làm nóng quá nó sẽ làm nó bị chạm vào cái phần vỏ nhựa này, nó làm chảy ra. Đấy, thì nó gây hỏng hóc.
Còn khi mà các bạn khoan như này ấy, thì nó không sao cả. Xong rồi nếu các bạn mà sợ trong quá trình sử dụng mà bụi bặm nó vào ấy, nó cũng không vào được đâu, bởi vì là ở phần này thì nó nằm vào ở phần viền trong của cabi, thì bụi nó không thể ra được cái phần bi này. Đấy. Còn nếu muốn chắc thì các bạn có thể dùng ít silicone các bạn bịt lại, không sao cả. Đấy là một cái mẹo mà mình muốn chia sẻ với các bạn, cách khi mà tháo các cái rotor như máy khoan, máy cắt sắt. Đấy, máy cắt sắt mà nó không thể rút được rô ra ở phần đuôi thì các bạn có thể áp dụng như thế nhé. Đối với cái rô khi mà kiểm tra nó chết ấy, các bạn để ý cái phần nó bị sát cốt ở phần trên này, thì các bạn để ý cái phần trên đầu của nó đang bị lỏng. Đấy, hoặc là cái cuộn dây đang bị rơ. Đây, như cái cuộn dây các bạn nhìn vào bên trong này, thấy nó sát cốt về một phía, bên này không bị sát cốt. Đấy, cho nên tí nữa mình phải siết lại cái phần này và xem là tại sao nó như thế. Đấy, đối với con này cái cuộn dây thấy rơ này, mọi người thấy không? Đấy, nó rơ như này. Thì tí nữa mình sẽ để một cái phần bên này để cho cái phần này nó sang bên kia thì nó sẽ đỡ bị sát cốt hơn. Bây giờ thì sẽ tháo cái bi đuôi này. Tháo bi đuôi này có rất nhiều cách. Các bạn có thể dùng vam cũng được, hoặc là đóng cũng được. Đây thì mình hướng dẫn cho những bạn như ở nhà ấy, không có vam thì các bạn đóng, dùng 2 thanh sắt V. Đấy, như mình đây thì mình có một cái nhíp ô tô thì mình cắt như này rồi. Đấy, thì mình đóng luôn. Các bạn kẹp bi vào đây. Xong rồi thì bây giờ các bạn đóng thôi. Đóng cái này thì đóng dứt khoát nhá, tránh đóng giữa chừng nó ấy. Thì nên dùng một cái đột mà nó bằng với cái phần trục luôn nhá. Như mình đây mình dùng tảm, mình đột cái này nó bi nó cũng bé thôi. Nếu bi to phải dùng cái đột nó bằng với cái phần trục của nó ấy. Nếu mà dùng nhọn nhọn như của mình này, nếu mà đột mà không ra ấy, thì vô tình thì nó lại làm cái trục này nó bị nở to ra thì nó càng khó ra. Đấy, lưu ý nhá. Nên là bây giờ mà dùng cái này là phải đột thật dứt khoát cho nó ra luôn. Đấy, thì các bạn đột dứt khoát cho nó ra hẳn luôn như này. Thì cái rô này là rô đục 6 răng 2, 4, 6. Đấy, xoắn sang phải. Ở đây mình có một con rô đây. Đấy, thì bây giờ mình sẽ làm nhanh, không là máy mình sắp hết dung lượng rồi. Đóng các bạn quen thì với dùng trực tiếp búa như này nhá. Nếu không thì dùng típ đặt lên. Đấy, còn không là các bạn đóng mà lệch một bên là hỏng hết bi. Đóng quen tay thì các bạn phải đóng theo kiểu như mình được. Xong rồi thì bây giờ là mình sẽ xử lý cái cuộn dây này. Cuộn dây này nó đang bị lắc này, thì bây giờ mình hướng dẫn các bạn cách xử lý. Các bạn sẽ dùng một ít bìa mỏng. Các bạn dùng một ít bìa mỏng nhé. Các bạn nhìn cái phần sát cốt ở bên phải thì các bạn để bên trái. Đấy, mà sát cốt bên trái thì để bên phải.
Khi các bạn đệm này ấy, thì các bạn dùng cái tu vít 2 cảnh các bạn nảy cho nó ra, mà nên nới cái ốc ra luôn. Xong thì các bạn nới cái ốc này ra, các bạn nảy. Rồi sau khi đây các bạn thấy hai cái miếng mình vừa đệm không? Đấy, mình sẽ để một cái phần mà nó không bị sợi cốt. Xong rồi thì bây giờ mình sẽ siết chặt hai con ốc này lại. Đấy. Các bạn cũng phải để ý cái phần bi ở trên đầu nữa nhá, xem mà nó có bị lỏng quá không nhá. Nếu như cái bi đầu mà nó lỏng, nó rơi quá, nó cũng sẽ dẫn đến sắt cốt như thế. Nhưng thường nó sẽ sắt cốt ở hai bên luôn. Đấy, bây giờ mình sẽ đút cái này. Đấy, cái bi này cũng còn khá là chắc thôi, không đến nỗi là lỏng quá. Đấy. Xong thì bây giờ các bạn lắp bình thường vào thôi. Như này là có thể lắp bình thường vào là ok rồi. Đấy. Cứ thế lắp như ban đầu thôi, đặt cái này vào và bắt 4 ốc, xong này bắt 2 ốc ở trên. Đấy. Ok nhá, hôm nay mình chia sẻ hướng dẫn với các bạn cách thay rô to của máy khoan đục bê tông. Nếu mà trong video mà các bạn có những cái thắc mắc gì cần mình tư vấn thì cứ để lại bình luận ở dưới video cho mình. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi nhé. Chúc mọi người thành công.